Trong các tập gần đây, kể từ ngày Khuôn Nhi rời đi, cái tên Mỹ Đỗ Toa được nhắc tới khá nhiều. Vậy thì liệu rằng cuộc đời và số phận của nàng là như thế nào nhỉ? Ở video này, chúng ta cùng nhau tìm hiểu một chút nha. Đầu tiên, có lẽ chúng ta đã biết rồi, Mỹ Đỗ Toa chính là nữ vương của Sản Nhân tộc. Trước khi thôn phệ Diệt Hỏa, thực lực đạt đến đấu hoàng đỉnh phong. Nàng có một người em gái sinh đôi là Điệp, thực lực cũng y hệt nàng. Thế nhưng, vì nội quy của Sản Nhân tộc, sau đó hai chị em chỉ được một người còn sống. Bởi vậy, Điệp đã nhường ngôi vị nữ vương lại cho Mỹ Đỗ Toa, còn bản thân mình, nàng cũng trốn khỏi Sản Nhân tộc, theo đuổi sự tự do mà mình mong muốn. Cũng từ đây, nàng gặp được Hải Ba Đông và đem lòng yêu mến. Tuy vậy, sau đó, vì muốn đưa em gái về, Mỹ Đỗ Toa và Hải Ba Đông đã xảy ra một cuộc chiến ác liệt. Thế nhưng, đúng vào lúc đó, đột nhiên, Điệp nhớ lại mình là ai. Bởi vậy, nàng đã liền lao ra chặn lại công kích của hai người. Cũng bởi vậy, Điệp đã bỏ mạng. Từ đây, Mỹ Đỗ Toa đã liền xóa bỏ quy định cổ hủ của Sản Nhân tộc và dẫn dắt tộc nhân đi đến sự tự do đích thực. Sau đó, trải qua thời gian, vì muốn nâng cao thực lực, Mỹ Đỗ Toa đã đánh cược và hy sinh bản thân, mạo hiểm thôn phệ Thanh Liên Địa Tâm Hỏa. Và thật may, trong cơn thập tử nhất sinh, nàng đã thành công tấn giai đấu tông cường giả. Tuy vậy, Mỹ Đỗ Toa lúc này chỉ tồn tại ở trạng thái linh hồn cộng sinh với Thôn Thiên Mãng mà thôi. Sau đó, khi Tiêu Viêm thấy Tiểu Mãng, anh ấy đã liền mang theo nó bên mình và nuôi như thú cưng. Cũng bởi vậy, tình cảm của nó với Tiêu Viêm là rất lớn. Thời gian sau, khi Mỹ Đỗ Toa phát hiện Tiêu Viêm có thể luyện chế dung linh đan, nàng đã nhận lời bảo vệ Tiêu Viêm để đổi lấy đan dược này. Cũng bởi vậy, sau khi trở về Tiêu gia và biết cha mình bị Vân Lăng dẫn đi, Tiêu Viêm đã tới Vân Lam Tông một lần nữa. Tại đây, trước sự ngăn cản của Mỹ Đỗ Toa, Vân Sơn đã không thể làm gì Tiêu Viêm. Bởi vậy, anh ấy đã thành công lấy mạng Vân Lăng để trả thù. Sau đó, thời gian trôi qua, khi Tiêu Viêm đi tới Học viện Già Nam, trong cái ngày anh ấy bị Diệt Hỏa nuốt vào trong miệng và đưa xuống đáy tháp. Tại đây, sau khi Tiêu Viêm xung hợp vẫn Lạc Tâm Viêm, anh ấy đã bị tác dụng phụ của phần quyết ảnh hưởng. Còn Mỹ Đỗ Toa, nàng vừa xúc nhập linh hồn nên rất yếu ớt. Bởi vậy, nhìn thấy trước mắt là thân thể Mỹ Đỗ Toa mềm mại, thế nên Tiêu Viêm đã không kiềm chế được và cùng nàng có một đêm mặn nồng. Cũng vì vậy, Mỹ Đỗ Toa đã quyết tâm phải lấy mạng Tiêu Viêm để trả thù. Tuy nhiên, chẳng những không lấy mạng nam nhân kia, Mỹ Đỗ Toa lại giúp anh ấy vô số lần. Điều này không hiểu là vì sao. Có thể, mặc dù đã xung hợp linh hồn, thế nhưng nàng vẫn bị Thôn Thiên Mãng ảnh hưởng. Cũng bởi vậy, Tiêu Viêm đã giao kèo với Mỹ Đỗ Toa sẽ luyện chế phục hồn đan, lực phẩm đan dược giúp nàng không bị ảnh hưởng bởi Thôn Thiên Mãng. Sau đó, khi Tiêu Viêm quay về huyết tẩy Vân Lam Tông, trong trận chiến đó, Dược Lão đã bị vụ hộ pháp của hồn điện bắt đi. Còn Tiêu Viêm, anh ấy cũng suýt bị tên kia bắt theo. Rất may, Mỹ Đỗ Toa đã xuất hiện kịp thời và cứu nguy cho anh ấy. Cũng từ đây, Tiêu Viêm quyết định lập ra Viêm Minh, sau đó bắt tay vào con đường nâng cao thực lực để cứu sư phụ. Đồng hành cùng anh ấy chính là Mỹ Đỗ Toa. Tuy vậy, thời gian sau đó, mặc dù rất quan tâm lo lắng cho Tiêu Viêm, thế nhưng do Sản Nhân tộc xảy ra chuyện, Mỹ Đỗ Toa đã liền rời đi. Được một thời gian hơn nửa năm thì lúc này, ba đế quốc là Xuất Vân, Lạc Nhạn và Mộ Lan hợp lực đánh Sa Mã đế quốc. Rất may, nhờ có Viêm Minh và Sản Nhân tộc liên thủ, thế nên Sa Mã đế quốc mới đẩy lùi được địch nhân. Và tất nhiên trong trận chiến đó, công sức của Mỹ Đỗ Toa là vô cùng lớn. Bởi vậy, sau cuộc chiến này, Sản Nhân tộc đã được cung cấp một vùng đất sinh sống mới. Tuy nhiên, sau khi Mỹ Đỗ Toa trở về và được các trưởng lão thi triển bí pháp lên người, họ đột nhiên phát hiện nàng đang mang thai và không ai khác, cha đứa bé trong bụng nàng chính là Tiêu Viêm. Cũng bởi vậy, các vị trưởng lão muốn Tiêu Viêm luyện chế Sa Tủy Thuế Cốt Đan, lục phẩm đan dược để đưa vào thai nhi, giúp khi sinh ra, đứa con sẽ là đấu hoàng. Tuy vậy, vì muốn đan dược phẩm chất tốt hơn, thế nên Tiêu Viêm đã quyết định sẽ điều chế Thiên Hồn Dung Huyết Đan, thất phẩm đan dược để cho Mỹ Đỗ Toa sử dụng. Cũng từ đây, tình cảm giữa Tiêu Viêm và Mỹ Đỗ Toa đã có những bước chuyển mới, tình cảm của họ cũng dần nảy sinh từ đây. Và rất lâu sau, Mỹ Đỗ Toa cuối cùng cũng đã sinh ra một bé gái, nàng cũng liền đặt tên cho bé là Tiêu Tiêu, một cô bé vô cùng đáng yêu và tinh nghịch. Thế nhưng sau đó, Viêm Minh lại bị Sư Minh Tông và người của hồn điện tiến đánh. Trong trận chiến đó, Tiêu Tiêu cũng bị bắt lấy, tình thế thực sự là cấp bách. Rất may vào lúc đó, Tiêu Viêm đã kịp thời xuất hiện và giải nguy cho tất cả mọi người. Cuối cùng, sau trận chiến đó, Tiêu Viêm đã tổ chức một hôn lễ đơn giản cho Mỹ Đỗ Toa. Kể từ đây, hai người chính thức nên duyên vợ chồng. Sau đó, Mỹ Đỗ Toa theo Tiêu Viêm về Tinh Vân Các. Tại đây, nàng bế quan tại Cửu U Hoàng Tuyền của Cửu U Điện Minh Mãng tộc. Vài năm sau đó, nhờ nhận được truyền thừa từ các vị tiền bối thất thải Thôn Thiên Mãng, bản thể của Mỹ Đỗ Toa đã tiến hóa thành cửu thải Thôn Thiên Mãng. Bởi vậy, thực lực của nàng theo đó cũng đã đạt đến tứ tinh đấu thánh. Nếu dùng toàn lực, nàng hoàn toàn có thể đánh bại ngũ tinh đấu thánh sơ kỳ. Và sau này, trong cuộc chiến với hồn tộc, khi giành được chiến thắng cuối cùng, Tiêu Viêm đã cử hành một hôn lễ long trọng dành cho Mỹ Đỗ Toa và Khuôn Nhi. Và kể từ đó, Mỹ Đỗ Toa được hưởng hạnh phúc đến trọn đời.